Thưa các bạn, nếu như trong thơ cổ điển Phương Đông, hoa cúc biểu tượng cho sự thanh cao, chốn nương náu tâm hồn của người ẩn sĩ, thì trong thơ hiện đại, hoa cúc được khai thác ở nhiều phương diện cảm xúc, đời thường hơn, gần gũi hơn. Hoa cúc không chỉ riêng của mùa thu, nhưng có lẽ chỉ đến mùa thu mới thực sự là mùa dành cho hoa cúc, mùa song hành cùng hoa cúc, bởi giữa tiết trời và sắc hoa, dường như có sự cộng cảm tương đồng, sẻ chia với con người nỗi nhớ và khát vọng bình yên. Mời các bạn nghe bài thơ Hoa cúc mùa thu của nhà thơ Hồng Thanh Quang qua giọng ngâm nghệ sĩ Minh Phúc. Hồi ở nhà có để ý gì đâu, dẫu Hà Nội loài hoa nào cũng có, tôi đã gặp trong thơ nhưng chẳng nhớ vẻ dịu dàng của hoa cúc vùng cao. Xa nhà rồi mùa thu tới nôn nao, nhớ kỷ niệm của những ngày bé nhỏ, nhớ bụi từ trường phường con thắm đỏ tiếng ve con êm dịu những trò vui. Đến sáng hôm nay hành quân qua đồi xê, mới ngỡ ngàng trước rừng hoa cúc nở. Cúc bé nhỏ mà đôi không bé nhỏ, nên màu vàng cứ bỡ ngỡ bao la. Mẹ ơi mẹ, đứa con đi xa, 18 tuổi mới lần đầu cảm thấy yêu bông cúc đơn sơ mà lòng lạy mọc trên đồi giữa ngàn loài cỏ cây. Xin được cầm bông cúc trên tay để mơ mộng cùng đi vào trần đành. Xin cúc đầu lên ba lô người lính, 18 tuổi thôi mà nên lính rất yêu. Mẹ ơi mẹ, đứa con đi xa, trên đường hành quân khát khao gặp mẹ, để làm việc chưa kịp làm ngay bé, bông cúc này hãy tặng mẹ thân